xin chào buổi sáng tất cả các bạn, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Thì đối với các bạn đây là lần đầu tiên xem video này, mình sẽ là Phan Nguyễn đây, nói về sao vlog hàng ngày nào, vlog du lịch và đặc biệt là những thứ liên quan về sneaker. Và chắc các bạn đọc cái tựa của cái video này á, các bạn cũng biết là mình sẽ nói gì trong video này rồi đúng không? Nhưng mà nếu đây là lần đầu tiên mà các bạn xem video của mình thì cứ một vài tháng mình sẽ có một video review hết tất cả những gì mình đã mua được trong một vài tháng trước. Trong video này chúng ta sẽ review những gì mình đã pick up được trong tháng 2 và tháng 3. Và đây chính là cái video Hypebeast Pick Up Haul của tháng 4. Chắc trong video này mình sẽ chia ra làm 3 thành phần, tại vì mình có rất là nhiều đồ để review cho các bạn xem. Chúng ta sẽ bắt đầu với lại quần áo và phụ kiện. Và thành phần thứ hai đó chính là giày. Và cuối cùng chính là đồ chơi. Và đó là tất cả những gì mình đã pick up được trong tháng 2 và tháng 3. Nhưng mà trước khi chúng ta bắt đầu á, thì mình muốn nói đó chính là tất cả những gì mình pick up được trong video này mình sẽ pop những seller mà mình đã mua được những món đồ này từ họ. Và đó cũng là những seller, những plug của mình trong thời gian qua. Mình sẽ để cái trang Facebook của họ ngay đây hoặc là ngay đây nè. Và đồng thời mình sẽ để cái link của họ ngay dưới phần miêu tả để các bạn có thể vào tham khảo nha. Và bây giờ chúng ta sẽ không nói nữa, chúng ta sẽ bắt đầu cái video Hypebeast Pick Up Haul tháng 4 thôi mọi người. Let's go! Đầu tiên thì chúng ta sẽ bắt đầu với lại cái category quần áo và phụ kiện. Nhưng mà ngoài ra thì chúng ta còn một cái vali nữa, thì có thể gọi đó là phụ kiện đi hết mọi người ha. Và đầu tiên thì mình sẽ bắt đầu với lại 3 cái áo, 2 cái áo thun và một cái hoodie mà mình đã được tặng, chứ mình không có pick up trong 2 tháng vừa qua. Nhưng mà đây là 2 cái áo thun với cái hoodie mình được tặng đến từ 2 local brand mà mình rất là thích 3 cái chiếc áo này. Và các bạn có thể thấy ở đây chúng ta có 2 cái chiếc áo thun đến từ một local brand có tên là Reminder. Nếu mà các bạn còn nhớ trong cái video trước của mình thì mình đã có mặc một cái áo của Reminder mà có một cái chú gấu ở đây á, có một cái chữ Bear Rich. Thì bây giờ mình sẽ pop cái page của họ ngay đây để các bạn có thể vào tham khảo nha. Chúng ta có 2 phiên bản, một cái màu trắng, một cái màu đen. Nhưng mà ngoài ra thì họ có tặng cho mình một cái cặp y chang như vậy nữa, nhưng mà là size mini để hai vợ chồng có thể mặc couple với nhau nè. Nó giống như là một cái áo thun iconic của Reminder, tại vì đây là best seller của họ luôn á mọi người. Và mình rất là thích cái áo này. Hôm trước Hoành đã nhắn cho mình và nói là Hoành muốn gửi tặng cho mình 2 chiếc áo này. Thì đây các bạn có thể thấy ở ngay mặt trước chúng ta có một chú thiên thần nè và một chú ác quỷ. Và ngoài ra thì ở ngay cái phần cổ chúng ta có một cái dòng chữ là Hater makes me famous. Ở mặt sau thì chúng ta có một cái chữ Reminder, cái dấu thánh giá được in bằng màu vàng đồng rất là đẹp. Và ở dưới đây thì có một cái quote giống như một quote rất là liên quan tới haters hoặc là một cái gì đó giống như là I fight the world, giống như là tôi đấu tranh với lại thế giới, đấu tranh với lại bạn, tôi đấu tranh cho bản thân của tôi. Và đó là cái chiếc áo đến từ Reminder. Ở đây thì chúng ta có một cái áo y chang như vậy nhưng mà đây là phiên bản màu trắng. Và thực sự nha, cứ kéo newsfeed đó mọi người thì mình thấy rất là nhiều người, mặc dù không chỉ còn newsfeed của Facebook, newsfeed của Instagram nữa, rất là nhiều người ngoài đó mặc những cái chiếc áo thun này. Và một trong những ví dụ mình sẽ pop ở đây cho các bạn xem nha. Và đó chính là 2 cái áo thun đến từ Reminder. Tiếp theo đó thì chúng ta có một cái áo hoodie đến từ Lyos. Và nếu các bạn không biết á thì mình với lại Lyos đã từng collab với lại nhau và mình rất là thân với lại Lyos luôn á mọi người. Và cái chiếc hoodie này thì mình đã có phiên bản này nhưng mà là áo thun rồi. Nhưng mà Chiết thì muốn tặng cho mình cái áo hoodie này cho cái chuyến đi du lịch ở tại Nhật của mình vào đầu tháng 4. Và ngoài ra thì ở đây chúng ta có một cái tờ giấy và một cái thẻ nữa. Thì mới gần đây á, Chiết có nói với mình đó là bên Lyos bắt đầu làm những cái thẻ membership, là những cái thẻ thành viên đó mọi người. Chúng ta có 4 cấp bậc để mình cho các bạn xem nha. Và cái thẻ mình đang có ở đây đó chính là cái thẻ thành viên Diamond là kim cương đó mọi người. Và 4 cấp bậc này đó chính là Silver là bạc, là Gold là vàng đồng, và Platinum với lại Diamond. Diamond là cái tích lũy điểm cao nhất của mọi người. Thì cứ 4.000 điểm là được cái thẻ Silver, 15.000 điểm là được thẻ Gold, 35.000 điểm là được thẻ Platinum, 80.000 điểm là được cái thẻ Diamond. Thật sự là mình không có 80.000 điểm để tích lũy cho cái thẻ này, nhưng mà mình rất là thân với Chiết và đó là lý do tại sao Chiết gửi tặng cho mình cái thẻ Diamond này. Và một trong những offer đó chính là được ưu đãi với cái thẻ Diamond đó nha mọi người. Mình không biết là những cái ưu đãi cho những cái thẻ khác, nhưng mà đối với cái thẻ này, cái tên rất là hay, Liosus, không biết các bạn có thể thấy được ngay đây không? Cứ là thành viên của Diamond Liosus thì các bạn sẽ được 20% giảm giá tất cả các sản phẩm của Lyos, kể cả sản phẩm collab. Sneak peek một chút xíu đó chính là mình và Lyos sẽ có một collab sắp tới, mọi người hãy stay tuned nha.
được tặng em một cái code giảm giá 50% giá trị một hóa đơn dưới 10 sản phẩm vào tháng sinh nhật, và được pre-order sản phẩm trước nữa. Và tất cả những thông tin chi tiết thì các bạn hãy vào page của Laios để tham khảo rõ hơn về cái thẻ thành viên này, và cũng giống như các sản phẩm hoodie này nha. Và mình rất là thích cái họa tiết này luôn á. Nếu các bạn có xem cái video mà pick up pause hoặc là cái video mà logo brand là gì nha, mình sẽ pop ở đây nha mọi người. Ok, và đây chính là một cái áo hoodie đến từ Laios. Thì đây là một cái áo hoodie các bạn có thể thấy là size của mình, nếu bạn chưa biết, đa số các logo brand ngoài đó ai cũng có một cái rập riêng size của mình hết đó mọi người. Và từ hoodie cho tới jacket cho tới áo thun và kể cả quần nữa mọi người. Thì ở mặt trước thì chúng ta có một cái logo của Laios với lại rất là nhiều những cái hoa đang được cover hết cái phần logo của Laios nè mọi người. Và ở trước là một cái code với cái logo của Laios. Ở mặt sau thì đây chính là cái họa tiết mà mình thích nhất, và mình đã có một chiếc áo thun này đến từ Laios. Và đây cũng là cái áo thun mà mình order họ đầu tiên luôn á, và sau đó mình mới biết tới chiếc. Thì đây chính là một cái họa tiết có hình hai chú pigeon, là hai chú bồ câu á mọi người. Và hai chú bồ câu này đang bay ở xung quanh cái logo của Laios. Và một lần nữa chúng ta có những cái hoa và lá đang cover với cái phần logo của họ. Và ở phần dưới thì chúng ta có cái code với một cái chữ Clarity Pigeon, đó chính là cái tên sản phẩm này. Ok, và đó chính là một sản phẩm đến từ Laios. Và đây chính là những món đồ mà mình đã pick up được trong 2 tháng vừa qua. Thì cái áo đầu tiên đó chính là một cái áo football của Bape được collab với lại Adidas. Thì các bạn thấy số 93 ở ngay đây, và đây chính là size 2XL. Ở đằng sau thì chúng ta có một cái chữ A Bathing Ape với lại số 93 một lần nữa, và số 93 này được thêu lên chiếc áo luôn mọi người. Và đây là cái phiên bản camo màu xanh lá mọi người. Ngoài ra thì họ có một cái áo y chang như vậy nữa, nhưng mà màu đen và xám. Hai bên cái cầu vai của chúng ta thì có cái logo của Bape, một cái nền giống như lá cờ của Mỹ vậy mọi người. Và đây chính là hai cái họa tiết trên hai cầu vai rất là pop cho chiếc áo này luôn á. Và đó chính là một cái áo mà mình pick up từ một seller có tên là Thiệp Nguyễn. Bây giờ mình sẽ pop cái trang Facebook của Thiệp ở đây. Và một lần nữa, tất cả những bạn seller mà mình recommend và mình nói là mình pick up ở trong video này đều là những seller mà mình đã mua được, và cũng giống như là plug của mình nha mọi người. Mình rất là tin tưởng họ luôn á. Tiếp theo đó là một cái chiếc áo thun của Palm Angel. Và nếu bạn không biết, mình rất là thích quần áo đến từ Palm Angels. Mình có khoảng một vài cái hoodie, và đây là cái áo thun mình thích nhất. Mình có cái áo này mà tay dài màu trắng rồi, và nghĩ là tại sao mình lại không pick up một cái áo thun màu đen tay ngắn. Và đây là cái áo basic. Ở ngay trên cái phần cổ áo á, ngay mặt trước chúng ta có một cái dòng chữ Palm Angels nè mọi người, vẫn còn tag. Và đa số tất cả mọi món đồ ở đây đều là mới, mình vẫn chưa mang. Mình muốn để đó để vào đúng cái thời điểm này mình sẽ shoot cái video này để cho các bạn xem. Và ở mặt sau thì chúng ta có một cái dòng chữ Palm Angel chạy dài ở ngay cái cầu vai, và đó chính là cái áo thun basic màu đen của Palm Angel. Và mình đã pick up cái áo thun này đến từ một anh seller có tên là Phạm Minh Đức. Nếu bạn không biết thì anh Phạm Minh Đức đã pick up cho mình rất là nhiều những cái áo Palm Angel, sau rồi về Balenciaga. Mình sẽ pop cái trang Facebook của anh ở ngay đây cho các bạn vào tham khảo nha. Tiếp theo đó thì nếu bạn biết trong cái chuyến đi du lịch ở tại Singapore cách đây khoảng 2 tuần của mình, thì mình đã pick up được một vài món đồ đến từ Balenciaga, nhưng mình đã không có quay lại tại vì đó là cái ngày cuối cùng của mình sẽ lên máy bay và bay về thành phố Hồ Chí Minh. Mình sẽ không có pull out camera, không có quay vlog vào ngày cuối cùng đó. Nhưng mà đây chính là một cái áo sơ mi Balenciaga tay ngắn, và cái điều mình thích nhất về cái chiếc áo sơ mi này đó chính là ở ngay cái phần tay áo mọi người. Không biết các bạn có thể thấy được không, nhưng mà có những cái đường rách vậy mọi người, tua rất là đẹp luôn. Cái caro này rất là giống cái áo mà mình đã mua được và mình đã mặc vào hôm mùng 1 Tết, có chữ I love techno ngay đây á. Và cái áo cuối cùng đó chính là cái áo sơ mi đến từ Balenciaga, và mình đã pick up từ một seller có tên là Thảo Trương. Mình sẽ pop trang Facebook của Thảo Trương ngay đây nha. Order cái áo này cho mình qua một cái website có tên là Mr. Porter. Thì các bạn có thể thấy ở đây có một cái chữ Mr. Pha Bồ Nguyễn, Pha Bồ Nguyễn. Và Thảo đã giống như một cái hình như là một cái món quà gì đó để họ có thể đặt cái tên mình lên cái tấm card này. Và một lần nữa shout out tới Thảo nha. Thảo cũng là plug của mình ở phía New York luôn á, Boston mới đúng chứ. Và đây là một chiếc áo sơ mi đến từ Balenciaga, và một lần nữa đây là chiếc áo sơ mi tay ngắn. Và không biết các bạn có thể thấy được không, nhưng mà mình không biết cái chi tiết này ở trên cái áo sơ mi này cho tới khi mình nhận được nó. Thì ở ngay cái tay áo cũng có những cái lằn rách tua ở ngay đây nè mọi người, nhìn rất là hay luôn. Và đây là cái áo sơ mi có rất là nhiều những cái lá cờ trên đây, kể cả một cái lá cờ có chữ Balenciaga, cái logo của họ nè. Có một cái lá cờ hình như cái này là của LGBT đúng không ta? Và mình là người rất là support về cái việc đó luôn á.
Thì đây chính là một cái áo sơ mi size 43 và hình như đây là cái size mà to nhất ở ngoài đó. Khi mà mình order bình thường á, những cái áo flannel, những cái áo sơ mi thì mặc size 39, 40 thôi. Nhưng mà khi mà mình order nha mà mình không thử được á thì mình buộc phải order size rất là to. Và nếu mà có rộng thì mình sẽ bóp lại, còn nếu mà quá rộng mình mới bóp, còn nếu mà không rộng thì hơi rộng thì mình sẽ mặc khoác ở ngoài thôi. Cuối cùng là nó fit rất là ok đúng không mọi người. Và tiếp theo đó chính là những cái món phụ kiện mà mình đã pick up được trong 2 tháng vừa qua. Trong cái chuyến đi Sing vừa rồi giống như mình nói á, thì mình đã pick up được cái áo sơ mi màu đỏ caro, và ngoài ra thì mình cũng pick up được cái nón đến từ họ. Thì đây là cái nón màu đen và có cái dòng chữ, cái logo của Balenciaga màu trắng. Đây là cái nón basic mình có thể mặc với lại rất là nhiều đồ luôn, rất là dễ để phối đồ với cái nón này. Ngoài ra thì mình pick up được thêm một cái đôi vớ màu xanh lá nữa mọi người. Mình đang rất là nghiện Balenciaga với lại Gucci, và đó là lý do tại sao mà mình pick up rất là nhiều đồ từ họ. Nếu các bạn không biết, trong video trước mình sẽ pop ở ngay đây nha. Gần đây Balenciaga họ có ra một cái dòng collection line luôn, rất là nhiều vớ. Thì vớ đủ màu giống như 7 sắc cầu vồng như mọi người, hồng phấn rồi xanh lá rồi màu vàng, những cái màu mà sáng nhất có thể mà các bạn có thể tưởng tượng ngoài đó luôn á. Và mình đã pick up được một cái đôi vớ màu xanh lá size L. Lát hồi đi mình sẽ nói cho các bạn cái lý do tại sao mình pick up cái đôi vớ này nha, khi mà chúng ta tới cái category, cái thành phần giày. Và cái đôi vớ tiếp theo mà mình pick up được, không hẳn là mình pick up được mà mình được tặng từ một người bạn mà thực sự là mình học cùng với lại cái bạn này từ năm lớp 6 cho tới bây giờ luôn. Và mình với bạn đó vẫn còn giữ liên lạc, và đây là người bạn rất là thân với mình, đó chính là Đăng ở bên Úc. Thì Đăng đã tặng cho mình một cái đôi vớ từ Gucci. Thật sự khi mà mình nhận được mình còn không biết đây là cái gì nữa, và mình sẽ không mở nó cho tới khi mà mình về tới nhà. Thì khi mà mở ra thì đây đúng là cái đôi vớ mà mình rất là thích, nhưng mà mình không tìm được cái phối màu này, và mình có cái đôi vớ này rồi nhưng mà phối màu khác, mình sẽ cho các bạn xem nha. Đó chính là một cái đôi vớ Gucci màu trắng, như là size L luôn mọi người. Đối với lại Balenciaga và Gucci á, vớ size L thì dành cho các bạn mà giày trong size 12 thì fit rất là ok. Thì đây chính là cái đôi vớ màu trắng, có 3 cái stripe màu xanh dương, màu đỏ và màu kem ở ngay đây nè. Và cái điều mà mình thích nhất về cái đôi vớ này đó chính là họ có hai cái họa tiết bằng cao su, có một cái chữ Gucci nằm ở bên hai cái cổ chân của chúng ta. Mình có cái đôi vớ này rồi, và nếu các bạn còn nhớ thì mình mang cái đôi vớ này ở tại Sneaker Fest vào năm ngoái á mọi người. Và đã cho một đôi vớ, một cái quà tặng đến từ Đăng. Thì lần nữa shout out tới Đăng nha, chắc chắn Đăng đang xem cái video này, tại vì Đăng và đa số những người bạn thân của mình từ các nước luôn, kể cả Thảo Trương từ Boston, New York, Úc, ở mọi nơi luôn, ai cũng đều xem video của mình và ai cũng nói là đây là cái video mà giải trí cho họ mỗi khi mà họ đi học về. Để lần nữa shout out tới my fan ngoài đó nha. Và tiếp theo đó chính là 3 cái món phụ kiện đến từ LV. Thì chắc chắn các bạn cũng đã thấy cái túi này rồi. Hôm hình như mùng 3, mùng 4 Tết mình đã pick up cái túi này, đó chính là một cái túi LV Soft Trunk. Thì cái túi này là mẹ với lại Ni tặng cho mình. Đây chính là một cái túi mới nhất cho collection của LV, được thiết kế bởi Virgil Abloh. Cái thiết kế mới nhất ở đây đó chính là monogram, và sau đó là những cái lining, những cái họa tiết màu đen nè. Và cái điều đặc biệt, cái điểm nhấn của cái túi này đó chính là một cái dây xích màu cam được nằm ở trên cái túi này. Và đây chính là Soft Trunk. Ngoài ra họ có một cái Hot Trunk, hình như là Big Trunk hay như thế nào á, nó sẽ to hơn, nhưng mà mình thấy cái này cũng rất là dễ thương rồi mọi người. Và tiếp theo đó thì một cái box Ni đã tặng cho mình vào cái dịp Valentine. Thì chắc chắn các bạn cũng đã xem được cái video đó và cũng biết đây là cái món đồ gì, và nếu chưa thì đây chính là cái món quà mà Ni đã tặng cho mình. Cái box cũng nằm trong collection LV mà được thiết kế bởi Virgil Abloh. Thì đây chính là cái box monogram, và một lần nữa chúng ta lại có thêm một cái họa tiết màu cam là cái điểm nhấn cho cái box này. Và đó chính là cái box mà Ni đã tặng cho mình vào cái dịp Valentine này. Mình vẫn chưa dùng luôn mọi người. Một cái tip nha, nếu các bạn ngoài đó mà đối với lại box á, thì chúng ta mua cũng ok, nhưng mà khi mà mẹ hay là vợ mua thì may mắn hơn đó mọi người. Và tiếp theo đó chính là một cái túi, cái món quà bất ngờ. Thực sự là cách đây khoảng 2 ngày á, mình thích cái túi này từ lâu rồi. Khi mà mình đi tại Universal Studio ở Singapore thì mình thấy một cái anh ảnh đeo cái túi này, và mình có tới và hỏi ảnh á là cái túi này có thể nối dây ra không, tại vì mình rất là to con á, đôi khi những cái túi mà không thể nối dây được thì khi mà mình mang vào nó rất là nhỏ, đặc biệt là những cái túi waist bag nữa, có thể là khi mà mình mang chéo qua nó sẽ lên tới ngay cái vai của mình luôn á mọi người. Cho nên khi mà mình tới hỏi mà anh đó không biết tiếng Anh, và mình đã không có ý định mua cái túi này, nhưng mà Ni á không hiểu sao Ni biết được là mình vừa cho cái túi này, và Ni đã pick up cái túi này cho mình. Thì ở đây chính là một cái túi waist bag monogram, và cái túi này mình biết là ra được một thời gian rồi, nhưng mà đây là cái túi rất là đẹp của mọi người. Và cuối cùng thì cái túi này có thể nối một cái dây ra rất là dài và rất là đẹp.
Và cái điều mình thích nhất trên cái túi này đó chính là ở đây chúng ta có một cái móc nè. Thì cái móc này thì chúng ta có thể mua một cái móc khóa, một cái charm nữa của LV hay là một cái móc khóa của Supreme thôi, có thể móc ở đây. Và khi mà chúng ta đeo ngang hông á, đeo ngang ở đằng trước á, thì chúng ta móc ở đây nhìn cực kỳ flex luôn mọi người. Khi mà mình hỏi Ni á là Ni đã pick up cái túi này đến từ một cái bạn seller nào để mình có thể shout out bạn ở trong video này, Ni nói đó chính là bạn Quỳnh. Thì bây giờ mình sẽ pop cái trang Facebook của bạn Quỳnh ở ngay đây. Cái bạn Quỳnh đó đã rất là ưu tiên cho Ni, tại vì khi mà Ni muốn mua cái túi này thì phải order khoảng 2 tuần, nhưng mà bạn đã ưu tiên cho Ni để đưa cái túi này cho Ni trước để Ni có thể bất ngờ mình vào lần nữa shout out tới bạn Quỳnh nha. Và cái món phụ kiện, có thể gọi là phụ kiện đi nha mọi người, tại vì đây là cái vali giống như mình nói từ đầu video. Thì đây là cái chiếc vali đến từ Rimowa. Thì mình pick up cái vali này tại vì mình rất là muốn có một cái vali nhỏ để carry nè. Và mình biết là mình có một cái vali đến từ Rimowa collab với Off-White cái trong suốt, nhưng mà khi mà nó trong suốt á thì chúng ta không có thể dán sticker lên được, tại vì nó sẽ làm mất cái điểm đặc biệt của cái vali đó. Do đó lý do tại sao mình pick up cái vali này màu đen để mình có thể đặt hết những cái sticker, những cái box logo đến từ Supreme ở ngay mặt trước của cái vali này. Thì các bạn có thể thấy ở đây chúng ta có 4 cái box logo, và những cái box logo này thì cái này á mình pick up từ một bạn. Sau mình có mua một vài món đồ Supreme đến từ cái bạn đó, thì đó chính là bạn Alex Nguyễn. Mình sẽ pop cái trang Facebook ở đây. Và ngoài ra thì hai cái box logo này, nếu các bạn có xem cái video mà mình tới một cái cửa hàng có tên là Boba Bob Collection đó, thì mình pick up hai cái này là bây giờ sẽ pop ở đây luôn nha mọi người. Tiếp theo đó là những cái sticker khác. Thì cái điều mình muốn đó chính là mình sẽ cố gắng mua hết những cái box logo mà mình có thể để fill up hết nguyên một cái dọc này nè. Và sau đó thì mình sẽ đặt những cái sticker của Supreme, những cái basic thôi ở xung quanh hai bên. Ngoài ra thì ở mặt sau thì mình sẽ dán những cái lá cờ, những cái nơi mà mình đi được. Các bạn biết là mình có cái vali to đúng không? Thì cái vali to đó mình cũng đã dán hết tất cả những cái sticker lên rồi. Và trước giờ thì mình không có mua sticker của những nơi mình đi á, nhưng mà kể từ bây giờ thì chắc là những nơi mình đi mình sẽ mua những cái sticker, những cái lá cờ của họ nhiều hơn để mình có thể dán ở mặt sau, để khi mà chúng ta đứng ngoài sân bay thì người ta biết là bạn này đi khá nhiều nước á. Ok, và đó chính là những cái món đồ, những cái món quần áo phụ kiện mà mình đã pick up được trong tháng 2 và tháng 3. Thì bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với lại giày nha mọi người. Các bạn đợi một chút xíu thôi, khá là nhanh thôi. Và cái thành phần tiếp theo đó chính là giày. Thì ở đây chúng ta có 11 đôi giày mà mình đã pick up được trong 1 tới 2 tháng vừa qua. Chúng ta sẽ bắt đầu với lại 4 cái đôi giày ở tại cái hàng đầu tiên. Và đây chính là một đôi Vans Old School. Thì nếu bạn không biết, mình rất là thích Vans Old School luôn. Mình có rất là nhiều những phối màu. Và khi mà tới cái việc mà custom á, thì mình luôn chọn đôi Old School để custom. Tại vì có rất là nhiều những cái khoảng trống để chúng ta có thể sáng tạo nhất có thể á. Thì đây chính là một cái đôi custom được inspire dưới một cái collab gần đây nhất của Dior với lại COS. Nếu các bạn để ý cái phần toe box chúng ta có hai cái chú ong này. Thì đây là hai cái chú ong mà được thêu hay là được đính hột ở trên cái chiếc áo của Dior. Và không biết camera có bắt cận được không, nhưng mà những cái chi tiết, những cái nét vẽ của hai chú ong này ở trên cái phần toe box rất là chi tiết luôn mọi người. Ngoài ra thì cái áo tài cũng có top up thêm một top up là có cho thêm một cặp dây giày màu vàng để mình có thể đổi qua đổi lại. Nhưng mà mình nghĩ là tại sao chúng ta không để một bên trắng một bên vàng, đúng không, giống như kiểu off-white vậy mọi người. Và jet stripe thì nếu các bạn không biết á, thì jet stripe là hai cái làn được nằm ở hai bên hông của chiếc giày. Và ở hai bên hông mặt trong á thì tài vẫn giữ màu trắng nè, còn ở mặt ngoài thì tài đã sơn thành màu vàng. Và đó cũng là lý do tại sao mình đặt một bên dây giày màu trắng, một bên dây giày màu vàng. Và ở ngay phần gót, lát hồi mình sẽ đi tới hai cái tấm card này nha mọi người. Và ở ngay phần gót, ở ngay phần heel á, thì chúng ta có hai cái dấu X. Thì nếu các bạn không biết thì hai cái dấu X này là hai cái họa tiết thì rất là iconic của COS luôn. Và các bạn cũng thấy được hai cái dấu X này ở trên rất là nhiều, kể cả đôi Jordan 4 COS, những cái mô hình được đặt hai cái dấu X ở trên hai con mắt của cái nhân vật đó. Và ngoài ra thì ở bên đây chúng ta có cái chữ Fable có hai dấu chấm. Thì tại sao lại Fable hai dấu chấm? Thì đây á chính là cái font giống thôi, giống như cái font khi mà Dior á, họ có nhiều cái chữ Dior sau rồi chấm chấm. Và đó là lý do tại sao mà Tài đã đổi thành cái chữ Dior thành cái chữ Fable ngay đây. Và đó là cái đôi custom mình rất là thích đến từ cái Tài. Và ngoài ra thì Tài đã làm thêm hai cái tấm card nữa dành cho mình đặt trong cái chiếc hộp. Và hai cái tấm card này á thì chúng ta có cái chữ Fable chấm chấm với chú ong y chang như cái phần gót nè mọi người. Và ngoài ra thì chúng ta có hai cái chú ong y chang như hai chú ong mà được vẽ ở trên cái phần toe box với lại cái họa tiết hai dấu X của COS với chữ Fable ngay đây. Tiếp theo đó là một đôi giày Vans Slip On được custom, nhưng mà đây là không phải cái đôi giày mà mình đặt từ cái áo tài.
Mà đây là món quà đến từ cái Tài thì mình nhận được tới 2 hộp giày lận. Và khi mở ra thì cả hai đôi đều size 12 hết. Và khi mình hỏi thì Tài nói là đây là món quà mà Tài muốn tặng cho mình. Tại vì Tài biết là ngày xưa mình rất là thích Givenchy đó mọi người. Và kể về sau này thì mình ít mặc Givenchy hơn là tại vì cái fitting, cái form của nó không có được như trước nữa. Cái oversize rất là boxy, giống như kiểu hình vuông vậy mọi người. Và khi mình mặc lên nó hơi ngắn á, nhưng mà mình rất là thích. Đối với lại Givenchy á nha, cái họa tiết chú chó Rottweiler xong rồi cá mập hoặc là Bambi á là ba cái họa tiết ba cái print rất là iconic của Givenchy luôn á. Cách đây khoảng 2 tuần mình có hỏi Tài á về cái đôi giày này, nhưng mà mình nói với Tài là mình nghĩ là mình mang cái thứ nhất là không hợp, và cái thứ hai á tại vì mình sẽ rất là ít mang slip on á, mình đã không nhờ Tài làm cho mình cái đôi giày này, nhưng mà Tài vẫn âm thầm và làm tặng cho mình cái đôi này. Và ngoài ra thì Tài cũng có top up thêm một cái tấm card nữa. Đây chính là ba cái đôi slip on phiên bản màu trắng và màu đen, đều có cái đầu cá mập ở ngay đây hết. Và đây các bạn nhìn đi, rất không biết camera có thể bắt cận được không, nhưng mà cái họa tiết ở trên cái hai cái phần toe box của đôi slip on này rất là chi tiết luôn mọi người, không biết phải nói như thế nào nữa. Và cái sơn cũng không có bị crack kể cả khi mình bóp lại giống như vậy, và nói chung là nhìn rất là giống cái áo luôn mọi người. Và mình thật sự có một cái sweater để ở trên đó nữa, và hôm nào khi mà mình mặc cái sweater đó mình sẽ undestock cái đôi giày này. Undestock có nghĩa là sẽ mang cái đôi giày này ra ngoài đường với mọi người khi nó còn mới. Và ở đây thì chúng ta có hai đôi Adidas, thì một đôi Yeezy 700 và một đôi Yeezy 350. Thì cái phối màu này là phối màu được bán ra gần đây nhất, cách đây khoảng hình như 3 tới 4 ngày kể từ cái ngày mà mình shoot cái video này. Và đầu tiên thì chúng ta có một cái đôi Yeezy 700 phối màu Inertia. Thì mình pick up cái đôi này đến từ bạn seller có tên là Mạnh. Bây giờ mình sẽ pop cái trang Facebook của bạn ngay đây để các bạn có thể vào và tham khảo. Đây là cái phối màu nhìn rất là hay, và một cái điểm nhấn mình thích nhất đó chính là một cái màu cam hồng nằm ở ngay cái phần midsole của đôi giày này để cho nó pop lên một chút xíu. Và đây không phải là màu xám đâu mọi người, nó nhìn màu hơi xanh hơi xám chút xíu á. Và cái đế, một cái đế giống như cái đế màu gôm vậy đó mọi người, nhìn rất là hay luôn. Và Mạnh, một lần nữa Mạnh là thớt của mình luôn. Nếu bạn không biết thì đối với mình nha, có thể mua được cho mình những cái đôi giày size của mình mà có sớm nhất có thể luôn á. Hình như là ngay cái ngày mà cái đôi Inertia này bán ra được luôn á, và Mạnh đã có ngay cho mình vào buổi chiều luôn á. Và đôi khi thì nếu mà cái đôi giày không được bán ở tại Việt Nam thì khoảng 1-2 ngày sau hoặc 3-4 ngày sau là Mạnh đã có ngay tại Việt Nam rồi. Cho nên Mạnh giống như phớt của mình luôn á mọi người. Và tiếp theo đó thì chúng ta có một cái đôi Yeezy 350 phối màu True Form. Thì gần ở đây Adidas có cho ra 3 phối màu và bán ở tại những cái địa điểm khác nhau, nhưng mà mình không rõ về cái việc cái phối màu Hyperspace hình như chỉ được bán ở tại châu Á thôi và đã được bán ra rồi. Phối màu tiếp theo đã được release cách đây khoảng 3 tới 4 ngày kể từ ngày mình shoot cái video này á, đó chính là đôi True Form. Và cái phối màu cuối cùng trong cái line này mình không có nhớ tên, nhưng mà mình nhớ là ngay phần upper sẽ có cái màu giống như màu cam hồng nè mọi người. Và đó cũng là cái điểm mà mình thích nhất về cái đôi True Form này, cũng giống như là cái đôi được bán vào ngày 30 tháng 3 này, đó chính là ngay cái phần full tab nè, ngay cái phần stripe, kể cả cái đế có một cái điểm nhấn màu vàng giống như màu vàng cam hay là màu cam hồng của mọi người, để cho cái đôi giày nhìn pop hơn trên một cái background màu xám. Và tiếp theo đó, ngay cái phần line translucent này mọi người, có nghĩa là khi mà chúng ta mang cái đôi vớ màu đen á thì cái đôi vớ của bạn có thể nhìn thấy được xuyên qua cái lằn stripe này. Và cái phần đế thì không biết bạn có thể thấy được không, nhưng mà không biết nói như thế nào, nhưng mà cái đế thì nhìn rất là hay, cái màu của nó hơi đục, nó hơi ngà. Và đây là cái phối màu nhìn rất là đẹp luôn mọi người. Và nếu bạn đang có dự định cop đôi này thì các bạn nên cop đi, tại vì đây chính là cái phối màu rất là đẹp. Đây chính là phối màu True Form. Và tiếp theo đó thì chúng ta có 4 đôi Revenge Storm, 2 đôi Nike với một đôi Balenciaga Triple S. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu với lại 4 đôi Revenge Storm này nha. Thì đây chính là hai cái đôi Revenge Storm lửa. Mình không phải pick up từ bạn seller nào hết á, nhưng mà mình được bán lại từ một cái bạn Fabo fan ở ngoài đó. Tại vì bạn rất là hay xem video của mình đã gặp bạn một vài lần trong những cái buổi pop-up của mình. Và bạn có nói với mình là bạn đã order hai đôi này, nhưng mà khi mà về á, hai đôi này size 12 và bạn không có mang vừa, nó hơi rộng, cho nên mình đã cop hai đôi này. Tại vì đúng là hai đôi này á là hai đôi duy nhất mà mình thiếu sót lại ở trong cái collection mà lửa của Revenge Storm. Tại vì nếu mà bạn không biết các bạn có thấy được trong cái video pick up haul cách đây hình như là một vài tháng của mình á, thì mình cho các bạn xem sau cái chuyến đi Mỹ của mình á, mình đã pick up được cái phiên bản lửa này, nhưng mà cái phối màu turquoise, đó chính là cái màu xanh ngọc giữa mọi người. Mình chỉ còn sót màu đen với màu đỏ thôi, nhưng mà cuối cùng thì bạn còn đúng hai cái màu này mà bạn đã order nhưng mà không có vừa, thì mình phải khóc ngay lập tức. Thì một lần nữa shout out tới bạn Đạt nha.
Và cái đôi Revenge Storm mà mình pick up được tiếp theo đó chính là một cái đôi có một cái họa tiết giống như bandana này nha mọi người. Và chắc chắn tới cái thời điểm này thì các bạn cũng đã xem được cái vlog mà mình đã đi cùng với là anh Kiên, gia đình Cam Cam. Bây giờ mình sẽ pop cái trang YouTube của gia đình Cam Cam ở ngay đây nha. Khi mà anh Kiên vào thành phố Hồ Chí Minh thì mình đã dành một ngày đi chơi cùng với anh Kiên và đã shoot một cái project, thì chắc là cái video sẽ được up lên sớm thôi mọi người. Và đây chính là cái đôi giày cặp giữa mình với lại anh Kiên mà mình đã pick up một đôi size 12 và một đôi size 9. Mình pick up cái đôi giày này từ một cái page có tên là Etep. Bây giờ mình sẽ pop cái trang Instagram của họ ngay đây để các bạn có thể vào tham khảo nha. Và lần nữa những thông tin chi tiết mình sẽ để ngay dưới phần miêu tả để bạn có thể vào xem. Mình sẽ để tên của từng món đồ và tên của seller, kể cả link Facebook hoặc link Instagram của họ ngay dưới đó. Và cái đôi Revenge Storm cuối cùng mà mình pick up được đó chính là cái phối màu hồng. Thì đây chính là cái phối màu được bán gần đây nhất. Tại vì trong khoảng thời gian gần đây á, Ian Connor Revenge Storm cho ra những cái phối màu rất là pop luôn mọi người, màu hồng, màu xanh ngọc, rồi màu xanh lá. Và Don thì bây giờ mình sẽ pop cái trang Facebook của Don ngay đây nha, cho nó cân đối xíu, tại nãy giờ mình pop bên đây. Don chính là plug của mình ở Cali, ở tại Irvine luôn, và Don đã pick up cho mình cái đôi màu hồng Revenge Storm này. Và tới thời điểm này thì Don vẫn đang tìm giúp mình cái phối màu xanh ngọc với lại phối màu xanh lá. Và nếu các bạn để ý những cái đôi old school, những cái đôi Revenge Storm của mình đều được thắt một cái cách rất là tiện. Tại vì đây là cái cách mà mình thắt những cái đôi giày của mình, khi mà chúng ta chỉ cần xỏ vào là xỏ vào để đi thôi mọi người. Đây chúng ta có một cái nơ giống như một cái form của cái nơ luôn á, đó chính là hai cái cọng dây nó tua xuống kìa. Một ngày nào đó mình sẽ shoot một cái video để tutorial các bạn cái cách thắt dây giống như vậy nha mọi người. Và chắc là sớm thôi khi mà mình đang ở tại Nhật. Và tiếp theo đó thì đây chính là một cái đôi giày mà các bạn đã thấy cái video mình review cái đôi giày này rồi. Nếu mà chưa mình sẽ pop cái link ở trên đây để các bạn có thể vào tham khảo nha. Và đây chính là đôi Nike Adapt Earl BB. Đó chính là một cái đôi giày tự thắt dây bóng rổ mà Nike cho ra gần đây nhất. Thì nếu các bạn không biết thì đây chính là cái đôi giày thứ 3 tự thắt dây mà Nike đã cho ra. Và cái đôi giày đầu tiên đó chính là đôi Nike Max nè, đôi tiếp theo là đôi Nike Adapt, đôi gần đây nhất đó chính là cái đôi Adapt BB, là đôi dành cho bóng rổ. Trong cái video mình đã pop cái link trước đó thì mình có review chi tiết về cái đôi giày này, và bây giờ mình sẽ nhấn cái nút này cho các bạn xem một chút xíu thôi nha. Thì đây là khi mà chúng ta đang thắt dây giày lại, và cái system mà họ thắt dây nè mọi người, ở ngay cái phần dây ngay đây đúng không, để bạn sẽ thấy cái dây nó sẽ co lại. Và cái điều rất là đặc biệt về cái đôi giày này đó chính là chúng ta có thể kết nối cái điện thoại của chúng ta với cái đôi giày, và chúng ta có thể không cần phải khom xuống để thắt dây nữa, và chỉ cần điều khiển trên chiếc điện thoại, chỉ cần slide lên slide xuống và giày chúng ta sẽ tự thắt đi hoặc thả lỏng ra. Và đây chính là cái đèn LED, hình như là đổi được tới 13 cái màu khác nhau nữa mọi người. Và một lần nữa shout out tới Don, tại vì Don cũng là người đã giúp mình cop được đôi giày này á. Và tiếp theo đó thì chúng ta còn hai đôi giày nữa để kết thúc cái category này, cái thành phần này. Thì cái đôi giày đầu tiên đó chính là cái đôi Air Max 90 phối màu Desert. Đây chính là cái phối màu cuối cùng trong cái collection được collab giữa Off-White với lại Nike. Và ngoài cái phối màu Desert này thì họ còn một cái phối màu đen nữa, nhưng mà mình chỉ cop được phối màu Desert này size của mình thôi. Và một lần nữa shout out tới anh em ở tại team TST, Tokyo Sneaker Team. Và nếu bạn không biết, Tokyo Sneaker Team là các bạn du học sinh đang sống ở tại Nhật á, và các bạn có một cái team, một cái group ở bên đó về sneaker nè. Nói chung đó là cái cộng đồng mình thấy rất là kiểu gắn bó với nhau luôn mọi người, và mình có rất là nhiều respect cho team TST. Và các bạn ở tại team TST rất là dễ thương luôn, tại vì mỗi lần á mà các bạn có cái gì hoặc là cop được cái gì size của mình, hoặc là biết là mình sẽ thích một cái món đồ đó như là Bear Brick, các bạn sẽ đều nhắn tin cho mình hỏi là mình có cần cái này không, mình có cần cái kia không, và các bạn sẽ đi mua giúp cho mình. Các bạn không cần phải làm như vậy đúng không, nhưng mà các bạn đã làm như vậy. Và lần nữa mình muốn cảm ơn các bạn rất là nhiều, và lần nữa shout out tới team TST nha. Và chắc chắn trong thời gian tới á, khi mà mình tới Nhật mình sẽ cố gắng để có thể gặp mọi người để cảm ơn các bạn. Và ở đây thì chúng ta có một cái đôi Air Max 90 phối màu Desert. Thì lần nữa họ có hai phối màu cho cái đợt release này á, là màu đen và màu Desert, nhưng mà mình chỉ pick up được cái phối màu Desert này thôi. Và cái phối màu này thì nó giống như là một cái màu nâu, một cái màu kem gì á. Và ngoài ra thì chúng ta có một cái dấu Nike swoosh màu y chang như cái màu, nó hơi đậm hơn một chút xíu, mà nó cũng hơi giống như cái màu ở trên đôi Yeezy 350 với lại 700. Mình gọi cái màu này như màu mango, nó giống như là màu đỏ cam hay là màu cam hồng. Và ở đây chúng ta có một cái tab màu xanh. Ngoài ra thì chúng ta có một cái cặp dây giày mà họ cho theo, thì cặp dây giày này cũng là màu mango, màu cam hồng
để chúng ta có thể thay ra với lại cái dây giày này. Và ở ngay cái phần gân, ngay phần tips đó mọi người, thì chúng ta có một cái dòng chữ shoelaces được nằm ở ngay cái dấu ngoặc kép, và cũng là cái màu turquoise, một màu xanh giống như là cái tháp này. Cái mà họ muốn cho chúng ta thấy được là khi mà cái đôi giày được lật ngược ra ngoài á, giống như chúng ta thấy được ở bên trong là có thể thấy được những cái form, những cái chất liệu mà họ làm nên cái đôi giày này á, và đó là cái chủ đích của cái đôi giày này cho cái collection này luôn á mọi người. Và cuối cùng đó chính là một cái đôi Balenciaga Triple S. Thì đây chính là cái đôi mình gọi màu này là cái màu tennis ball, no, không hẳn là tennis ball. Và cái lý do mình pick up cái đôi vớ là tại vì cái đôi vớ đó, cái phối màu nó y chang như là cái phối màu của đôi giày này, và đây là cái phối màu neon màu xanh lá rất là pop luôn á mọi người. Và đây là cái phiên bản mà họ cho ra gần đây nhất, và trong cái chuyến đi tại Singapore lần trước của mình đã tìm cái đôi giày này nhưng mà họ không có in stock á. Cho nên sau khi mà mình quay trở về từ chuyến đi, mình đã nhờ anh Phạm Minh Đức đã tìm cho mình, và chỉ 2 ngày sau thôi thì đôi giày đã tại Việt Nam. Và nếu các bạn không biết á, thì trong thời gian qua mình rất là thích Triple S luôn mọi người, và chắc thời điểm này mình có khoảng 5 đôi Triple S. Đối với những người to con giống như mình á, thì mang những cái đôi dad shoe, những cái đôi nó cồng kềnh giống như vậy nó sẽ hợp với lại mình hơn là những cái đôi bó. Và nếu các bạn ngoài đó mà từng mang những đôi này, các bạn sẽ biết là nó hơi nặng đúng không? Nhưng mà khi mà chúng ta mang khoảng 10-15 phút sau thôi, chúng ta sẽ làm quen với lại cái cân nặng của nó. Nếu các bạn có thể thấy ở ngay cái phần midsole thì chúng ta có cái midsole translucent, đó chính là nó là trong suốt, mặc dù nó là màu xanh neon nhưng mà nó rất là trong suốt, chúng ta có thể nhìn xuyên qua. Cái chủ đích của đôi giày này á là nó phải dơ, giống như là khi mà chúng ta mua về là nó có những cái print làm cho cái đôi giày nó dơ sẵn rồi mọi người. Các bạn có thể thấy ở bên đây á, có những cái vết dơ nhưng mà chúng ta không thể nào vệ sinh những cái vết dơ ra, tại vì á, họ đã in hoặc là họ đã sơn một cái lớp sơn nhìn cho nó giống như là nó tự nhiên hơn đó mọi người. Còn ngoài đó có nhiều đôi còn dơ hơn giống như vậy nữa, tại vì đó là cái chủ đích của họ. Và đó chính là tất cả 11 đôi giày mà mình đã pick up được trong 1 tới 2 tháng vừa qua. Cái thành phần, cái category cuối cùng cho cái video Hypebeast Pick Up Haul vào tháng 4 này, đó chính là đồ chơi. Thì các bạn cho mình khoảng 2 giây nữa thôi, đó là chúng ta sẽ gặp lại nhau nha mọi người. Và cái category cuối cùng, cái thành phần cuối cùng đó chính là đồ chơi. Thì lần này chúng ta sẽ không có cái chú Bearbrick 1000% hay là 400%, nhưng mà thay vào đó thì chúng ta có những cái mô hình đến từ Funko Pop nè, những cái chú Bearbrick 100% trong cái series 37 của họ. Thì đây chính là 24 chú Bearbrick 100%. Thì đây chính là Blind Box, Mystery Box, là chúng ta sẽ không biết được á là khi mà mở ra bên trong sẽ có cái chú Bearbrick nào. Nhưng mà ở ngoài cái chiếc hộp này thì chúng ta có rất là nhiều những cái phiên bản. Đây chính là những cái chú Bearbrick 100%, và các bạn có thể thấy ở đây có rất là nhiều cơ hội các bạn có thể có cái chú Bearbrick đó ở trong chiếc hộp Mystery, cái Blind Box của các bạn. Cái lý do mà mình mua cái Mystery, cái Blind Box này là tại vì mình sẽ đặt cái Blind Box này ở trong phòng của mình nè, và đôi khi á mình sẽ có những người khách ghé chơi hay là những người bạn làm YouTube ghé thăm cái studio của mình á, thì mình sẽ cho họ một cái món quà để đem về. Và một cái điều hay đó chính là họ sẽ không biết họ sẽ nhận được gì ở trong cái Blind Box này, và có thể là họ sẽ mở ra ngay tại ngay cái studio của mình, và mình sẽ shoot một cái scene nho nhỏ và ghép lại cùng với lại nhau. Nhưng mà mình sẽ bắt đầu với lại chiếc hộp đầu tiên nha. Mình sẽ cho các bạn xem một trong những cái ví dụ. Thì bây giờ mình sẽ cắt cái hộp này ra và xem coi bên trong đây chúng ta sẽ có, để tránh ở ngoài đó nếu các bạn mà biết về Bearbrick thì các bạn biết là có rất là nhiều những cửa hàng ngoài đó họ đang bán những cái blind box này, và nó cũng khá là hay á. Cái mô hình mà mình muốn có được nhất đó chính là cái Aquaman, là chỉ có 6.25% thôi, mà rất là hy vọng sẽ có được cái mô hình 100% Bearbrick Aquaman này. Ở bên trong chúng ta sẽ có một cái bao nữa, thì cái bao này mình phải xé ra thêm một lớp nữa thì chúng ta mới biết được là ở bên trong này là chú Bearbrick gì. Chúng ta có 2 cái bao, một cái bao là chú Bearbrick nè, một cái bao là cái tấm card đó là Bearbrick đi ha, tại vì mở này ra chứ chúng ta biết là ở bên trong là cái gì rồi. Ok, thì đây không phải là Aquaman rồi mọi người, nhưng mà đây chính là cái cũng 6.25% luôn. Đây chính là một artist, một họa sĩ cho ta, hay là một cái bức tranh của họa sĩ nào mình cũng không rõ nữa, nhưng mà 6.25% cũng rất là ok. Và đây chính là cái tấm card mà họ cho kèm với lại cái chú Bearbrick để chúng ta có thể trưng bày á. Và mình thấy rất là nhiều bạn ngoài đó dùng những cái chiếc hộp để trưng bày 100% cũng rất là đẹp. Đây chính là cái hình mà của cái nhân vật Bearbrick này mọi người. Và đó chính là một cái chiếc hộp blind box mà mình đã mở ra.
Và kể từ bây giờ mình sẽ đặt cái chiếc hộp này ở ngay cửa ra vào cái phòng studio của mình. Và cứ mỗi khi mà ai á mà ghé studio của mình chơi thì sẽ nhận được cái blind box và hy vọng là ai đó sẽ lấy được Aquaman và có thể cho lại mình. Theo đó thì ở đây chúng ta có những cái mô hình của Funko Pop. Cháu ngoài đó có rất là nhiều bạn đang sưu tầm Funko Pop và mình thì mới bắt đầu biết tới Funko Pop ở gần đây thôi, và mình chỉ có đúng một cái mô hình trước khi mình mua những cái mô hình này, đó chính là nhân vật Aquaman. Chắc chắn các bạn cũng đã thấy mình pick up cái Funko Pop Aquaman trong cái chuyến đi Mỹ của mình khi mình đang ở tại sân bay Hồng Kông. Thì đây chính là chính cái mô hình đồ chơi Funko Pop mà mình đã pick up được trong 2 tháng vừa qua. Mình pick up một lần 3 cái Funko Pop nhân vật Colonel Sanders. Các bạn biết cái chú này đúng không? Đây là cái chú mà luôn luôn đứng trước cái cửa hàng của KFC á mọi người. Có 2 phiên bản lận. Đây là cái phiên bản bình thường cũng khá là dễ mua thôi. Thì cái phiên bản này là cái chú Colonel Sanders này đang cầm một cái hộp gà. Nhưng mà cái phiên bản đặc biệt hơn đó chính là cái phiên bản sẽ có một cái sticker ở đây á. Đối với các bạn không biết á thì Funko Pop sẽ có những cái phiên bản đặc biệt giống như Walmart exclusive hay là Target exclusive hay như thế nào đó, sẽ có một cái sticker ở đây nè mọi người. Và cái phiên bản đặc biệt cho cái chú Colonel Sanders này đó chính là khi mà họ cầm một cái cây gậy á, nhìn cũng rất là hay, và mình mua tới 3 chú lần tại vì mình thấy rất là đẹp. Và ngoài ra thì mình mua một cái cover này bằng nhựa trong suốt để mình có thể bảo vệ cái hộp, tại vì mình biết là mình sẽ trưng bày á, cho nên mình cũng không muốn cái hộp nó bị hư hay bị móp. Và cái chú Jollibee này á rất là exclusive luôn mọi người, tại vì cái chú Jollibee này chỉ được bán ở tại Philippines mà thôi. Và các bạn thấy ở đây có một cái sticker nè mọi người, là 40 năm của Jollibee. Rất là khó để có thể mua được cái chú này, và cuối cùng mình cũng đã tìm được các bạn seller ở trong những cái group Funko Pop á, mình đã mua được cái chú Jollibee này. Thì chúng ta có một cái mô hình của Bob's Big Boy. Thì đây chính là một cái nhân vật mà giống như là cái chú Colonel Sanders này mọi người, là hay đứng ở trước cái cửa hàng KFC á. Bob's Big Boy này là một cái cửa hàng bán hamburger rất là nổi tiếng luôn á. Đó chính là 3 cái mô hình Jollibee, Bob's Big Boy với lại Colonel Sanders, của 3 cái món thức ăn nhanh mà rất là nổi tiếng ở ngoài đó. Và cái mô hình tiếp theo mà mình đã pick up được trong cái chuyến đi Singapore của mình á, cũng là ngày cuối cùng của mình khi mình chuẩn bị ra sân bay và bay về Việt Nam. Thì sau khi mình mua xong Balenciaga, mình đi ăn trưa thì mình đã đón taxi đi tới một cái mall. Và thật sự là ở đó họ bán rất là nhiều mô hình đồ chơi, từ Funko Pop cho tới Hot Toys. Những cái thật sự mình không có nhớ cái tên của cửa hàng này, nhưng mà mình sẽ để cái link Facebook hay là cái website của họ ở ngay dưới phần miêu tả, ở kế bên category cái chữ Funko Pop BIG The Notorious, rồi mình sẽ để link và cái tên cửa hàng của họ ngay đó để các bạn có thể vào tham khảo nha. Thì đây chính là cái nhân vật BIG The Notorious và The Notorious BIG. Và nếu các bạn ngoài đó rất là thích hip hop thì các bạn sẽ biết nhân vật này là ai. Thì nhân vật này giống như là Tupac, hay là đây là một cái nhân vật huyền thoại trong hip hop luôn mọi người. Và ở ngoài đó họ có bộ phim của B.I.G và nói về cuộc đời của The Notorious B.I.G nữa mọi người. Các bạn nên xem bộ phim đó, tại vì đó bộ phim rất là hay. Đó cũng là lý do tại sao mình pick up cái nhân vật B.I.G này cho cái mô hình Funko Pop rất là dễ thương luôn. Và 3 cái món đồ chơi cuối cùng cho cái category này cũng là cho cái video ngày hôm nay, đó chính là 3 cái mô hình Funko Pop dưới nhân vật Michael Jordan. Hôm trước mình thấy anh Nam có rất là nhiều những cái mô hình này, và mình có hỏi Nam thì anh Nam nói là anh Nam có mua dư mỗi mô hình tới 2 chú lận, cho nên anh Nam sẽ để lại cho mình mỗi chú một con. Ở đây chúng ta có 3 phiên bản của Michael Jordan 54, 55 và 56. Thì chúng ta sẽ bắt đầu với lại cái mô hình 54. Thì đây chính là cái mô hình của Michael Jordan đang mặc một cái jersey home của Chicago Bulls và đang mang hình như đây chính là đôi Jordan 3 White Simmons. Tiếp theo đó là một cái 55 thì chúng ta có Michael Jordan đang mặc cái jersey của Chicago Bulls màu đen, đây chính là cái jersey away á mọi người, và đang mang một đôi Jordan 11 Concord. Và cuối cùng số 56 thì chúng ta có một cái mô hình Michael Jordan đang mặc cái jersey của Chicago Bulls luôn, nhưng mà hình như là đang mang cái đôi Jordan 1 mình cũng không rõ nữa. Và đây chính là 3 cái mô hình của Michael Jordan của Funko Pop. Thì đối với một người rất là thích giày và thích bóng rổ nữa thì những mô hình về nhân vật Michael Jordan như vậy mình không thể mình bỏ qua. Và nếu các bạn ở ngoài đó mà có cái mô hình Funko Pop của LeBron James mà mặc jersey của Lakers thì các bạn hãy để dưới phần comment nha. Chắc chắn mình sẽ liên lạc bạn, tại vì mình đã tìm cái mô hình đó rất là lâu rồi. Và đó là tất cả những gì mình đã pick up được trong 1 tới 2 tháng vừa qua. Và chắc là bây giờ mình sẽ outro cái video này một cách old school nhất. Thì mình hy vọng các bạn enjoy cái video này.
và nếu các bạn thích cái video này á thì hãy để một dấu like nè, kể vào cái dấu like, cái dấu subscribe, smash cái dấu subscribe đó luôn, kể vào cái dấu subscribe có cái chuông nho nhỏ các bạn biết rồi đó, hãy nhớ vào cái chuông đó để nhận notification từ YouTube mỗi lần mình up video mới lên. Một lần nữa mình là Phan Nguyễn, hẹn lại bạn trong video tiếp theo nha, peace out.